Hello. Xin chào. Thank you. Cảm ơn. Bye. Tạm biệt. Yes. Vâng. Dạ. No. Không. Good. Tốt. Sorry. Xin lỗi. What? Gì? When? Khi nào? Where? Ở đâu? Why? Tại sao? How? Như thế nào? How much? Bao nhiêu? Who? Ai? I. Tôi. You. Bạn. Here. Đây. This one. Cái này. Go. Đi. Come. Đến. Like. Thích. Want. Muốn. Hungry. Đói. Eat. Ăn. Delicious. Ngon. Water. Nước. Restaurant. Nhà hàng. Train station. Ga tàu. Ga xe lửa. Hotel. Khách sạn. Help. Cứu với.